Well, Professor Kim, ladies and gentlemen, dear colleagues, it's a great pleasure for me to be here, to talk to you, to discuss with you things of our common interest. And I would like to start by thanking the sponsor, Nestle, for making this possible. Trước đó thì xin kính chào giáo sư Kim và cũng cảm ơn công ty Nestle đã tạo điều kiện cho tôi ngày hôm nay để mà nói về những cái hiểu biết mới của chúng ta về vấn đề mà phòng ngừa tiên phát đối với cái bệnh diễn. Dr. Wong made it easy for me to introduce you into the world of pediatric allergology. However, when I came to Vietnam yesterday, I had several talks with colleagues from this country, and I asked myself, well, am I not talking too much about European experience? Because the European experience in pediatric allergy may be slightly different from Vietnamese. Và tôi cũng đang băn khoăn trong cái nói chuyện ngày hôm qua với đồng nghiệp đó, thì tôi cũng băn khoăn là không biết là liệu tôi có nói quá nhiều về những cái trải nghiệm về cái bệnh dị ứng ở châu Âu, ở nước Đức, mà nó ở châu Âu thì nó có thể rất là khác đối với cái tình hình của Việt Nam. But then I thought of the days when I was studying medicine in the city of Heidelberg. By the way, Vietnam was very close to my generation in Germany. In the 60s, every medical student in Germany knew who Dr. Ho or Uncle Ho was. We knew Uncle Ho and we appreciated him, and we were going on the streets almost every week for him. Và nó làm cho tôi nhớ lại những cái ngày mà tôi học ở Heidelberg, ở trường đại học Heidelberg. Thì vào cái thời kỳ đó, vào những năm 1960 đó, thì tôi cũng nói là tôi cũng rất gần gũi với Việt Nam. Thì vào những năm 1960 thì gần như chúng tôi ai cũng biết về Bác Hồ. Và Bác Hồ là một cái gì mà thế hệ chúng tôi biết rất là nhiều, và chúng tôi gần như ngày nào cũng tham gia ở trong những cái buổi biểu tình trong chiến tranh ở Việt Nam. Well, at that time, pediatrics in Germany was also different. Nobody was talking about pediatric allergy. There was metabolic disease, there was cardiology, there was oncology, but there was no pediatric allergology. Now, in Germany and in Europe and in many parts of the Western world, we talk about an epidemic of the 21st century. Vào cái thời điểm đó, về nhi khoa của nước Đức cũng rất là khác hơn bây giờ. Ngày xưa thì cũng không có nhi khoa nhiễm, không có nói đến cái tình trạng nhiễm ở trẻ em. Mà ở nói về nhi thì người ta nói về các bệnh lý về rối loạn chuyển hóa, người ta nói về bệnh tim mạch, nói về ung thư v.v. Tuy nhiên thì bây giờ thì nó đã khác hẳn, và ở châu Âu cũng như là ở thế giới ở các nước phương Tây thì người ta càng nói nhiều, bây giờ càng lúc càng nói nhiều về cái tình trạng dị ứng ở trẻ em. Well, the slide I'm going to show to you illustrates what I'm saying, because certain diseases over the last 4 or 5 decades have not completely disappeared, but have lost a lot of their importance in pediatrics. Among others, these are infectious disease. If you think about tuberculosis in childhood, it was a big issue in Europe after the Second World War. It has almost disappeared in Western Europe. Trong những cái slide tiếp theo thì tôi sẽ trình bày cho các bạn về những cái dữ liệu mà chúng ta thấy là có những cái bệnh mà nó đã giảm một cách hết sức là quan trọng, mặc dù là nó không biến mất hẳn nhưng nó đã giảm đi rất là nhiều. Còn những cái bệnh nhiễm trùng, ví dụ như là lao chẳng hạn, thì lao ở trẻ em nó rất là nhiều vào thời kỳ mà sau chiến tranh thế giới thứ hai, nhưng ngày nay thì gần như là nó không còn nữa ở các nước này. And on the other hand, there are new diseases, the modern diseases. And if you take a close look to diseases like Crohn's disease or diabetes type 1, or also allergic diseases, including allergic asthma, they are increasing in prevalence from year to year. And all of these diseases are mediated by the immune system.
Và ngược lại thì chúng ta thấy có những cái bệnh mà cái bệnh hiện đại, cái bệnh của thời đại ngày nay thì nó lại càng lúc càng nhiều, ví dụ như là bệnh Crohn hay là các cái bệnh tiểu đường, rồi suyễn, thì tất cả những cái bệnh này thì càng lúc càng gia tăng. Và những cái bệnh này thì nó được cái cơ chế của nó đó là cái cơ chế miễn dịch. This you can see now. On the left side, you can see the diseases which are losing importance, and on the right side, you are seeing the diseases which are gaining importance. Và như vậy thì chúng ta có thể nhìn trong cái slide này, là phía bên trái, cái bảng bên trái chúng ta thấy là các cái bệnh nó là giảm dần được cái tầm quan trọng của nó, đó là những cái bệnh nhiễm trùng, bệnh truyền nhiễm. Và phía bên phải là những cái bệnh mà cái tầm quan trọng của nó càng lúc càng nhiều hơn, bởi vì cái tần suất lưu hành nó càng lúc càng tăng. I will now focus on allergic diseases in childhood, and I decided to divide my talk into 3 parts. Part 1 will be related to the natural history of the most important allergic diseases. Part 2 will refer to the options we have today already to do primary prevention. And part 3 will discuss some of the ideas which may be interesting for the future. Và như vậy thì trong cái phần trình bày tiếp theo tôi sẽ tập trung nói về tình trạng các cái bệnh lý mà dị ứng ở trẻ em, và cái phần trình bày của tôi sẽ chia ra làm 3 phần. Phần thứ nhất thì tôi sẽ nói về cái tiến trình tự nhiên của một trong những cái bệnh lý mà phổ biến nhất, là bệnh lý dị ứng phổ biến nhất ở trẻ em. Cái phần thứ hai thì tôi sẽ nói về những cái phòng ngừa mà cho đến hiện nay chúng ta có thể làm được, can thiệp được ở trẻ em. Và cái thứ ba là tôi sẽ nói về những cái điểm mới mà nó có thể có những gợi ý cho những cái nghiên cứu trong tương lai. Well, I was mentioning that allergic diseases are related to the immune system, and pediatricians have always an approach which we call holistic. They're not just dealing with the nose or the airways or the skin. They have to deal in allergic diseases with the whole immune system. Because what makes you sick is the bone marrow, is the immune system, and the outcome of this is here seen at the right corner, here at the lower right. This is the production of antibodies which are not healthy, which make you sick. Immunoglobulin E antibodies, IgE antibodies. This is a hallmark, the biomarker of allergic diseases. And the immune disbalance, which is behind the production of IgE, can be observed very, very early. You can see this already in the cord blood. Và cái mà bác sĩ nhi khoa ngày nay thì nó không như ngày xưa, tức là bác sĩ nhi khoa ngày nay phải là bác sĩ nhi khoa mà nhìn đứa trẻ một cách hết sức là tổng thể, bởi vì các cái bệnh lý miễn dịch này, các bệnh lý dị ứng này nó liên quan đến cái hệ thống miễn dịch. Và như vậy thì bác sĩ nhi khoa không thể nào chỉ quan tâm đến cái mũi của đứa trẻ, chỉ quan tâm đến đường thở của đứa trẻ, hay là chỉ là phần da của đứa trẻ, mà nó phải quan tâm cả một hệ thống miễn dịch của đứa trẻ và toàn thân của đứa trẻ. Mà ở đây chúng ta để ý đến cái tủy xương của đứa trẻ, nơi mà nó liên quan đến cái hệ thống miễn dịch. Và cái hậu quả của cái chuyện đó là gì? Đó là cái sự sản xuất ra các cái immunoglobulin E, tức là IgE, mà cái biểu hiện của nó chính là cái biểu hiện của dị ứng ở cái góc phía bên tay phải của chúng ta đây, đó là một cái biểu hiện dị ứng. Thì đó là cái mà chúng ta cũng phải quan tâm đến một cách tổng thể đến cái hệ thống miễn dịch của đứa trẻ, chứ không phải là từng bộ phận cái biểu hiện. Mà những cái biểu hiện này, ngay cả những cái biểu hiện về hệ thống miễn dịch này, nó là xuất hiện rất sớm, ngay cả ở thời kỳ bào thai, ngay trong các cái cuốn rốn, trong máu cuốn rốn của một thai nhi. So for the non-allergists in the room, you should know that behind the antibody production stands a T lymphocyte, a T cell, and we have a couple of T cells. There are the so-called Th1 cells, there are the Th2 cells, and there are the regulatory T cells. They are fine-tuned to keep us healthy. And in allergy, it's shifted towards the Th2 phenotype. Th2 cells give the signals for B lymphocytes to produce immunoglobulin E. Và như chúng ta biết cái hệ thống miễn dịch thì gồm có một hệ thống các cái tế bào lympho khác nhau. Nó có tế bào lympho TH1, tế bào lympho TH2 và có các tế bào T điều hòa miễn dịch.
thì chính cái sự mà cái điều chỉnh hết sức nhẹ nhàng, cái thu niên nhẹ nhàng đó, tức là hết sức là tinh tế và tế nhị đó, thì nó tạo ra cái sự thăng bằng. Và nếu như ở trong cái trường hợp mà dị ứng thì là do cái sự tăng của cái hệ thống của cái TH2 và gây nên làm cho kích thích các cái tế bào lympho B sản xuất ra các cái kháng thể và gây nên cái tình trạng biểu hiện dị ứng ở trẻ em. It was back in 1990 when the German Ministry of Research allowed me to recruit a cohort at birth. 1,314 babies were recruited in 5 German cities, and the mothers allowed us to accompany them throughout their life, from birth to age of 20 years. I'm going to present you some data of this study. Vào năm 1990 thì là cái hội đồng nghiên cứu của nước Đức đã cho phép chúng tôi thành lập ra một cái nghiên cứu đa trung tâm về cái dị ứng, một cái khối học, tức là một quần thể nghiên cứu những đứa trẻ này. Thì chúng tôi được phép theo dõi những đứa trẻ này và đồng hành với người mẹ trong quá trình theo dõi sự phát triển của đứa trẻ từ lúc đứa trẻ mới sanh cho đến 20 tuổi. Và chúng tôi cũng đã có được một số các cái dữ liệu mà chúng tôi mong muốn là sẽ trình bày với quý vị ở đây. Pediatricians all over the world have always been people who think longitudinally. So we had 3 aims with this cohort. We wanted to describe the different allergic phenotypes, how they come, how they persist, how they go. And we wanted to understand the determinants behind it. How much is important for genes, for the environment, for lifestyle. And thirdly, we wanted to discover windows of opportunity for prevention. Và trong cái chúng ta biết là cái nghiên cứu này người ta rất là quan trọng và quan tâm đến cái suốt cả một quá trình chiều dài dọc theo thời gian sự phát triển của đứa trẻ. Và trong cái nghiên cứu này chúng tôi tập trung vào 3 cái mục tiêu. Cái mục tiêu thứ nhất là để xem là cái tiến trình của nó, ví dụ như nó xuất hiện như thế nào, nó tồn tại như thế nào, và sau đó nếu nó mất đi thì nó mất đi như thế nào. Và cái yếu tố thứ hai mà chúng tôi quan tâm đó là những cái yếu tố về yếu tố di truyền hay là yếu tố môi trường vân vân, tức là những yếu tố mà có thể xác định đến cái tiến trình này. Và cái phần cuối cùng, phần thứ ba, what is the third part? I'm sorry. What is the third part? It's the opportunities for prevention. Và đúng rồi, cái phần cuối cùng, phần thứ ba là chúng tôi đã cố gắng tìm ra cái cửa sổ của cái khoảng chỗ nào mà chúng ta có thể can thiệp được để mà giúp cho đứa trẻ phòng ngừa được cái vấn đề này. So on this slide you see what we observed prospectively from birth to the age of 30. You see here the first 13 years of life and the 3 most important phenotypes: atopic dermatitis, which we have just heard about, asthma, and rhinitis. Rhinitis here, allergic rhinitis. And you see here the red columns are coming first. This is what we observe in babies. The allergic march, which some people refer to, means the dynamic of coming and going starts with the skin, starts with the eczema. And you see here in Germany, in our cohort, it went up to 10 to 12%. And look at the development here to the right side, it decreases. The red columns get lower and lower and lower, and that means no matter what we do wrong, we cannot prevent these children from getting better. This is so nice in pediatrics. We can do many mistakes, but they still get better. Và trong cái nghiên cứu đầu tiên, trong cái dữ liệu mà chúng tôi có được từ lúc mới sanh cho đến lúc 13 tuổi đó, thì ở đây chúng tôi quan tâm đến 3 cái kiểu hình mà những đứa trẻ này nó tiến triển như thế nào. Trong đó thứ nhất là nói về viêm da dị ứng, tức là cái eczema. Cái thứ hai là hen suyễn và thứ ba là viêm mũi. Mà cái viêm mũi ở đây chúng tôi chỉ quan tâm đến viêm mũi do dị ứng mà thôi. Và nếu như chúng ta xem cái đầu tiên là cái cột màu đỏ, tức là cái viêm da dị ứng eczema đó, thì đây là cái số liệu mà từ cái nghiên cứu của chúng tôi từ nước Đức, thì chúng ta thấy là nó có thể đạt hơn 10, thậm chí 12%. Và cái biểu đồ chúng ta thấy cái màu đỏ là nó đi lên, nó tăng dần, và càng về phía bên tay phải, tức là sau này nó lớn lên thì cái cột đỏ đó nó giảm dần. Như vậy cho chúng ta thấy rằng ở những đứa trẻ này, dù là chúng ta làm sai làm đúng như thế nào nữa đó, thì chúng ta không thể cản được cái chuyện là đứa trẻ này nó sẽ tốt hơn lên sau này. Và đó là cái điều thật là tuyệt vời cho những đứa trẻ mà bị cái viêm da dị ứng. Take a look at the yellow columns now. The yellow columns stand for asthma. But I will explain in a minute
that the asthma in the first years of life is different from the asthma in school children and teenagers. So we will go into details. Here in yellow you see the overall prevalence in a given year, in the year 1 to 13 in asthma degrees. But this is not the same asthma in all ages. Và cái phần thứ hai mà tôi muốn các bạn để ý đó là cái cột thứ hai là cột màu vàng, đó là liên quan đến hen suyễn. Thì cái suyễn thì chúng ta thấy rằng cái suyễn này thực ra ở suyễn trẻ em rất là khác nhau giữa cái suyễn nhũ nhi, cái suyễn mà ở tuổi bắt đầu đi học và cái suyễn mà ở cái lứa tuổi mà teenager, tức là ở cái lứa tuổi mà dậy thì. Và ở đây trong cái biểu đồ từ đứa trẻ từ 1 đến 13 tuổi thì chúng ta thấy đây là cái diện tích và tỷ lệ của các cái của hen suyễn ở cái lứa tuổi này. Tuy nhiên nó khác với cái mà tôi muốn trình bày rõ những cái sự khác nhau giữa các loại hen suyễn ở các nhóm lứa tuổi khác nhau. So the 8% all over in Germany you see 8% of the children having asthma. That means in every school class there are 2 children with asthma. Well, this is a European, a German cohort, and you see now the allergic rhinitis comes up very strongly. I was told that you do not have allergic rhinitis in Vietnam. It's very rare, obviously, but what you see here in green is mostly pollen allergy. The Japanese have cedar pollen allergy. The Germans have birch pollen or grass pollen allergy. I think you have more indoor allergen reactivity. This is our outdoor allergy. The belly dancer, the young man who was performing, he had allergic rhinitis, obviously. So obviously you must have a little bit of allergic rhinitis here. Và cái phần thứ ba là cái phần xanh lá cây, là chúng ta sẽ nói về cái viêm mũi dị ứng. Nhưng mà trước khi nói về cái đó thì chúng tôi cũng nói là cái suyễn thì ở trẻ em mà ở cái lứa tuổi đi học á, thì ở trong cái cohort của chúng tôi đó, ở Đức và châu Âu đó, thì nó có khoảng ở nước Đức là khoảng 8%, có nghĩa là trong một lớp học như vậy trung bình là có 2 đứa trẻ sẽ bị là hen suyễn ở Đức. Bây giờ chúng ta hãy nói về cái viêm mũi dị ứng. Thì như tôi được nghe đó thì hình như là ở các bạn thì các bạn không có viêm mũi dị ứng, nhưng mà ở nước Đức và ở phương Tây, ở châu Âu thì cái viêm dị ứng càng lúc càng tăng, và như chúng ta thấy cái cột màu xanh lá cây nó càng lúc càng tăng và tăng rất là cao. Và cái dị ứng này đó thì người ta cũng gặp ở cái ghi nhận rất là sớm ở Nhật. Những người Nhật người ta đã phát hiện cái tình trạng dị ứng với phấn hoa rất là nhiều. Còn ở Đức á, thì cái dị ứng với phấn hoa chủ yếu là với phấn hoa của cây bạch dương và với cỏ. Thì cái mà dị ứng của chúng tôi đây là dị ứng ở ngoài, tức là dị ứng ở ngoài không khí, ngoài trời. Nhưng mà hình như dị ứng của các bạn thì là dị ứng ở trong nhà. Và mặc dù rằng tôi nghe là các bạn nói là không có dị ứng nhiều, dị ứng mũi nhiều ở đây, tuy nhiên thì trong cái vở kịch vừa rồi thì chúng ta thấy là hình như là cái đứa trẻ mà có ốm đó là hình như là nó bị viêm mũi dị ứng, và tôi nghĩ rằng có lẽ các bạn cũng có một cái tỷ lệ nào đó bị viêm mũi dị ứng. Let's now focus a little bit what we observe. Here, atopic eczema in a longitudinal way. We were asking the question, and these data are very new. You see, they go to the age of 20. They have not been published, but I was allowed by my colleague to share this with you. From the birth to the age of 20, you see there is a remarkable change when you look at the boys and girls relationship. Like we were just seeing the data from Vietnam, we observed a dominance of boys in the first years of life. Boys are more affected than girls. But this changes with age. When you come to teenagers, girls are more likely to not outgrow, to persist with disease, whereas boys are primarily getting better. Và bây giờ chúng ta hãy qua cái số liệu mà chúng tôi có được trong cái nghiên cứu của chúng tôi cho đến bây giờ là 20 năm. Thì trong cái khoảng thời gian như vậy đó thì chúng ta sẽ xem cái sự biến đổi của các cái tình trạng mà tràm dị ứng ở những đứa trẻ nam và nữ nó khác nhau như thế nào. Và trong một cái nghiên cứu mà hồi nãy chúng ta được nghe từ tiến sĩ Minh Hương thì chúng ta thấy rằng kết quả của chúng tôi cũng tương tự, tức là ở cái năm đầu tiên á, thì tỷ lệ ở bé trai nó nhiều hơn ở bé gái. Tuy nhiên theo thời gian và đặc biệt là ở cái tuổi teen á, thì chúng ta thấy rằng nữ nó nhiều hơn hẳn so với bé trai. Well, you see, there is no equality of chances in the when it comes to allergy. Here you see the data for asthma.
And the question is, does it play a role whether my mother or my father are allergic? You see here, you have a chance to get asthma even if no parent is allergic. But the chances will increase if one parent is allergic, and if both are allergic, you have a very high risk to develop asthma. Trong cái phần slide trước đó thì ông cũng nói là đây là những cái số liệu nghiên cứu mà ông có được, ông chưa hề công bố, và tuy nhiên được sự đồng ý của các đồng nghiệp thì ông đã trình bày trong cái buổi trình bày ngày hôm nay. Và trong cái slide tiếp theo này thì một trong những cái mà người ta đặt ra trong câu hỏi là liệu những yếu tố mà có thể ảnh hưởng, trong đó đặc biệt là yếu tố di truyền có thể ảnh hưởng đến cái sự phát triển của hen suyễn, của cái tình trạng dị ứng như thế nào, thì người ta thấy rằng ngay cả bố mẹ không có tình trạng dị ứng thì một đứa trẻ cũng có nguy cơ bị dị ứng. Tuy nhiên thì cái nguy cơ bị dị ứng nó sẽ tăng lên nếu như trong gia đình có người có bị dị ứng, nếu cả bố mẹ có dị ứng thì cái đó càng cao hơn. We were then asking, well, if we take a very close look at the atopic dermatitis children, what is the outcome at the age of 20? These again are very new data, not yet published. And you see here that most eczema babies become manifest during the first months of life, very early, as you were just indicating, but not all. And you see those who are manifesting in the bottom line in the first year, they have the greatest chance to persist to the age of 20. However, when you have a later eczema, later atopic dermatitis, the prognosis is slightly better. Và bây giờ thì chúng ta hãy nói một chút xíu về cái viêm da dị ứng. Và cái viêm da dị ứng này chúng tôi cũng theo dõi trong suốt quá trình thời gian. Và chúng ta biết rằng nó có thể thậm chí là nó xuất hiện ngay trong cái tháng đầu tiên của một đứa trẻ. Tuy nhiên trong cái nghiên cứu này đã qua thời gian thì chúng ta thấy rằng với những đứa trẻ mà có tràm xuất hiện vào năm đầu tiên của đứa trẻ đó, thì cái tỷ lệ mà những đứa trẻ này mà còn bị cái dị ứng sau lúc mà 20 tuổi đó là khá là cao, chúng ta thấy là 30%. Tuy nhiên những đứa trẻ mà nó bị có các cái biểu hiện của cái tràm dị ứng mà xuất hiện muộn, ví dụ như là tới 5 tuổi chẳng hạn nó mới xuất hiện đó, thì cái sự biến mất của nó thì cao hơn, tức là tới 20 tuổi thì nó sẽ cái số mà nó lành nó sẽ nhiều hơn so với cái nhóm trẻ mà có cái tràm dị ứng ngay từ lúc 1 tuổi. I was just mentioning that we have this male dominance in the first years of life in eczema. We have the same dominance in asthma. If you look at the preschool population, it's quite clear that the blue columns are dominating. We have more boys affected than girls. But look at the last years, at the teenagers. The girls are catching up, and by adolescence, they are more affected than boys. Và tất cả những số liệu này cũng là những số liệu mà vẫn chưa được công bố. Thì ở trong cái cũng tương tự như là cái viêm da dị ứng á, thì chúng ta thấy tức là trong cái eczema đó, thì ở hen suyễn cũng vậy, chúng ta sẽ thấy là ở cái giai đoạn sớm á, thì thường là nam nổi bật bị nhiều hơn là so với giai đoạn sau, giai đoạn tuổi teen. Ở trong cái biểu đồ này chúng ta thấy là trước cái tuổi đi học á, thì chúng ta thấy cái cột màu xanh nó nhiều hơn, tức là con trai nó bị nhiều hơn. Nhưng mà tới cái tuổi teen á, rõ ràng là bé gái thì nó bị cái hen suyễn nhiều hơn là so với bé trai. The question of some mothers is, will my boy or my girl outgrow the asthma? And this is a difficult question for us, because we can now see asthmatic children at the age of 2, 3 or 5, and we don't know whether they will outgrow or not. In our group, we divided all the asthmatic children in those with allergics test positivity, which we call atopic, and those without allergy. We call them not atopic. And it turned out that in the first years of life, in preschool age, we are unable to see any difference. Atopic and non-atopic are both symptomatic. That means the driving factor for asthma in preschool age is obviously infection and not allergy. And when it comes to adolescence, however, you see the group with allergy will not outgrow, but will persist to have asthma until adulthood, whereas the non-atopic may not all be healthy, but almost all will grow out. Một cái câu hỏi đặt ra đó là người mẹ bao giờ cũng hỏi là liệu con trai của tôi, con gái của tôi đó bị dị ứng lúc nhỏ như thế này thì sau này nó sẽ như thế nào, liệu nó có hết hay không? Thì cái câu hỏi thực sự đó là một câu hỏi rất là khó.
Và trong cái nghiên cứu của chúng tôi đấy thì chúng tôi cũng nghiên cứu là chúng tôi cũng chia gồm có hai nhóm, tức là cái nhóm tổng thể đó thì nó có hai nhóm nhỏ, tức là một nhóm là những đứa trẻ được xác định bằng cái test để mà xác định xem đứa trẻ này có căn dị ứng hay không, và một nhóm là không có căn dị ứng. Thì khi mà dương căn dị ứng thì chúng ta sẽ thấy ở đây là cái biểu đồ màu đỏ đó, và cái mà không có dị ứng là màu vàng và cái không dị ứng là màu đỏ đó. Thì ở cái giai đoạn mà tuổi đi học lúc mà 2, 3, 4 tuổi mà nó bị dị ứng thì sau này cái tuổi teen nó có hay không, thì người ta nghiên cứu người ta thấy rằng ở cái nhóm mà trước khi đi học thì cái tần suất lưu hành của nó, cái biểu hiện của nó giữa hai nhóm thì không có sự khác biệt, cái tần suất nó không khác biệt. Như vậy thì chứng tỏ rằng cái yếu tố mà nó ảnh hưởng đến các cái biểu hiện giống như dị ứng này ở những đứa trẻ này, tức là cái biểu hiện mà suyễn là do yếu tố nhiễm trùng. Tuy nhiên, và không có sự khác biệt giữa hai nhóm. Tuy nhiên ở bắt đầu mà tuổi lớn lên ở tuổi teen thì người ta thấy rằng những đứa trẻ mà có căn về dị ứng đó thì cái tần suất lưu hành của nó cao hơn hẳn so với cái nhóm trẻ mà không có căn dị ứng. Tức là ở cái giai đoạn mà tuổi teen thì cái nhóm trẻ mà không có căn dị ứng thì cái số, tức là nó có khả năng nó hết cái dị ứng mà trước đó hồi còn nhỏ nó bị. Well, pediatricians also look at lung function testing, and we can do lung function testing from the age of 6 onwards. And we did so in our cohort children here. We grouped the children in that age group in those who were not sensitized. They had nothing to do with allergy. Those who were sensitized but happened to be born into a domestic environment with very little allergens. We measured the allergen exposure in their houses. That was house dust mite and cat allergens, also a little bit dog. And those, the third group was allergic, sensitized, plus born into a house with very high allergen exposure. And you see here, the dark blue columns indicate that by the age of 6 years, this group had significant impairment of lung function. So allergy is a risk factor for lung function impairment at school. Và trong cái nghiên cứu tiếp theo chúng ta biết rằng bác sĩ nhi khoa bao giờ ta quan tâm đến cái chức năng của cái phổi, chức năng hô hấp của đứa trẻ, và trong cái nghiên cứu này chúng tôi cũng tiến hành đo cái chức năng hô hấp, chức năng phổi của những đứa trẻ này. Và ở trong cái nghiên cứu này chúng tôi chia trẻ ra làm 3 nhóm. Một cái nhóm là trẻ không có mẫn cảm, tức là không có tình trạng dị ứng. Một cái nhóm thứ hai là trẻ có mẫn cảm, tuy nhiên thì cái tiếp xúc đối với cái yếu tố dị nguyên ít. Tức là trong cái nghiên cứu này chúng tôi có tiến hành đo cái nồng độ của dị nguyên ở cái môi trường tiếp xúc, và chủ yếu ở đây là hai thứ đó. Thứ nhất là liên quan đến cái nạc bụi, và cái thứ hai là liên quan đến lông của mèo. Thì cái nhóm thứ hai là cái nhóm mà tiếp xúc với cái môi trường dị ứng, môi trường dị nguyên nó thấp, và nhóm thứ ba là tiếp xúc với môi trường dị nguyên cao. Ở đây là chúng ta thấy là cái màu xanh đậm là môi trường dị nguyên cao, tức là tiếp xúc với nồng độ rất là cao của cái môi trường dị nguyên. Thì chúng ta thấy vào lúc 6 tuổi đó, chúng ta thấy đó, cái màu xanh đậm này là nó rất là thấp, tức là chức năng hô hấp của nó đó thấp hơn hẳn so với hai nhóm kia. Điều đó chứng tỏ rằng những đứa trẻ mà có mẫn cảm, tức là có căn dị ứng và tiếp xúc với môi trường mà có dị. Let's now turn for prevention. What do we have to offer today to mothers and fathers and babies? Well, let's just think about what we are doing. If we discuss primary prevention, that means a child without any problem. The child is still healthy, and we want to address a healthy child, which may be a high-risk child or a low-risk child, defined by the families, by the parents. We have to be very quick. We have to do it in the first months of life. Và cái câu hỏi đặt ra đối với người bố và người mẹ là cái thời điểm nào mà họ có thể phòng ngừa cho đứa trẻ của họ không bị dị ứng sau này. Thì chúng ta biết là có cái phòng ngừa, chúng ta đang nói đây là nói về tập trung về cái phòng ngừa nguyên phát. Thì cái phòng ngừa nguyên phát là chúng ta dành cho những đứa trẻ mà những đứa trẻ này là không có biểu hiện gì cả, tức là nó cũng không biết là nó có dị ứng hay là nó có dị ứng sau này. Nó có thể là một đứa trẻ có nguy cơ cao, mà nó cũng có thể là một đứa trẻ nguy cơ thấp. Tuy nhiên thì muốn phòng ngừa những đứa trẻ này thì phải can thiệp rất là sớm, can thiệp ngay cả tuần vào tháng đầu tiên của đứa trẻ. Well, I will not talk about secondary prevention, but I just want to mention it. Secondary prevention means we want to stop the allergic relatively early, but these children are not healthy anymore. They have early signals or clinical signs
which may affect wheeze or dermatitis or sensitization or a combination of both, and then we try to stop the allergic munch. Và cái thứ hai nữa là nói về phòng ngừa thứ phát. Phòng ngừa thứ phát thì tôi sẽ không nói nhiều, nhưng mà phòng ngừa thứ phát là dành cho những đứa trẻ mà nó đã có biểu hiện lâm sàng rồi và nó đã có biểu hiện lâm sàng số, và chúng ta mong muốn là ngừng lại cái biểu hiện này, chúng ta làm mất đi cái biểu hiện này. Sau này nó khác với cái phòng ngừa tiên phát là đứa trẻ hoàn toàn không có một cái biểu hiện gì cả. Thì những đứa trẻ này nó đã có những biểu hiện ví dụ như là khò khè, viêm da dị ứng hoặc là cả hai vân vân, thì chúng ta sẽ can thiệp làm sao để sau này những đứa trẻ này không còn cái biểu hiện dị ứng nữa. So let's focus on primary prevention. What do we have to offer? Well, the question was, is smoking relevant for allergic diseases? There's a lot of literature on smoking, on asthma. We know smoking is not healthy. There's no reason to smoke at all. But recently we accumulated data that smoke exposure during pregnancy, when the baby is a mainstream smoker, is different from after birth, when the baby is a side stream smoker, which inhales what the mother have burned in the apartment. But here during pregnancy, it's a very specific toxicological situation because the baby gets all the poison of the mother in its circulation. And it turned out to be a risk factor for asthma. We would, in Europe, be able to avoid 30% of pediatric asthma if we made all the mothers stop smoking in pregnancy. Và bây giờ thì chúng ta chỉ tập trung vào chúng ta nói về cái phòng ngừa nguyên phát mà thôi. Thì chúng ta biết rồi, khói thuốc lá thì nó có thể gây nên dị ứng và gây nên suyễn sau này. Và chúng ta biết rằng khói thuốc lá nó không tốt cho sức khỏe, không tốt cho sức khỏe nói chung, và không có cái lý do gì mà chúng ta phải hút thuốc cả. Tuy nhiên thì khi mà tiếp xúc với khói thuốc lá đó, nếu đối với một đứa trẻ trong bào thai trước khi sinh đó, thì đứa trẻ hít chất độc từ cái khói thuốc lá đó là trực tiếp, trong khi một đứa trẻ sinh ra sau khi sinh đó, thì nó là chỉ là hít phụ thôi, tức là người mẹ hít và mẹ phà ra thì nó hít lại. Còn nếu như mà đứa trẻ còn trong bào thai là nó lấy trực tiếp từ tất cả những cái độc tố từ cái người mẹ hít vào thì điều vào trong cơ thể của đứa trẻ này. Và người ta thấy rằng có rất nhiều các cái nghiên cứu mà số liệu tích hợp lại cho thấy rằng cái yếu tố khói thuốc lá ảnh hưởng thật sự đến cái nguy cơ bị hen suyễn sau này. Và người ta thấy rằng nếu mà chúng ta can thiệp được cái điều này thì ở châu Âu người ta có thể giảm được tỷ lệ mà trẻ bị hen suyễn là 30%. What else do we have to offer? Well, in the textbook you read breast is best. You read give mother's milk. If you read it very critical, you see there is no controlled study on mother's milk yet. It's considered to be unethical to do such a controlled study. So this guy believes in breast milk, and there are some good reasons to promote breastfeeding. I think it's a good idea. But for many other reasons, not only to do allergy prevention. We never said to prolong this breastfeeding until this age. We always refer to the first year of life. Và như chúng ta biết rồi thì sữa mẹ là tốt, thì ai cũng chúng ta đều biết điều đó, và ai cũng nói rất là rõ về điều đó, mặc dù rằng chưa có một cái nghiên cứu nào mà nghiên cứu so sánh với cái sữa mẹ cả. Và bởi vì cái đó là nó liên quan đến vấn đề về đạo đức nghiên cứu khoa học, và tất nhiên chúng ta cũng tin rằng sữa mẹ nó là cái sự tốt nhất cho đứa trẻ. Tuy nhiên thì cái sữa mẹ, can thiệp bằng sữa mẹ trong vấn đề phòng ngừa dị ứng thì như thế nào? Chúng ta không thể nào cho một đứa trẻ mà nó hút sữa mẹ tới cái lứa tuổi như ông này đây trong cái hình này, và chúng ta chỉ có thể đề nghị can thiệp là cho hút sữa mẹ tốt nhất là trong đầu tiên của cuộc đời. Okay, what alternatives do we have? Well, fortunately there is an alternative, and this is hydrolysate. I don't know how familiar you are with hydrolysates, but hydrolysis means we cleave the proteins in an infant formula by enzymatic digestion, and we are left with longer peptides or shorter peptides. The extreme would be to just have amino acids. That means the nutritional value of an infant formula remains complete, remains the same. However, the allergenic activity can be significantly reduced. Và như vậy thì cái can thiệp của chúng ta nếu mà không có sữa mẹ chúng ta can thiệp thì chúng ta can thiệp như thế nào? Thì tôi không biết là các bạn có quen với, có biết nhiều về cái sữa thủy phân hay không? Thì trong sữa thủy phân á, cái chính của người ta là người ta thủy phân, tức là người ta cắt
các cái đạm ở trong sữa bằng enzyme để mà làm cho các cái chuỗi protein đó, cái chuỗi peptide đó nó ngắn hơn, và nó có thể ngắn hơn nữa, và thậm chí là tới mức cùng cực là nó thành ra từng acetamin nhỏ như vậy. Và dĩ nhiên là cái giá trị dinh dưỡng của những cái loại sữa này thì hoàn toàn không đổi. Tuy nhiên cái tính sinh dị ứng của những cái loại sữa này thì nó rất là khác nhau, và nó giảm dần nếu như mà mức độ thủy phân đến mức ở đây là đến mức mà cuối cùng. All these brands you see here, this is independent of companies, are on the European market. I think many of you are familiar to you also. Well, 10 years ago, more than 10 years ago, I think it was 15 years ago, the German government, Ministry of Health, decided to do a study which of these products was best for allergy prevention. And they wanted to include several products, extensively hydrolyzed and moderately hydrolyzed, and they wanted to keep it independent of the industry. They sponsored the study, and it was many German centers. I was personally not involved, but I was giving advice for this trial and was the scientific monitor of it. But this study has now been completed, including several products, and I would like briefly to share the results with you. Và ở đây là chúng ta cũng thấy nó có rất nhiều các cái nhãn sữa khác nhau mà không có một cái không riêng thuộc về một cái công ty sữa nào cả. Và đây là những nhãn sữa mà nó có những cái loại đạm được thủy phân ở mức độ khác nhau và của nhiều hãng khác nhau mà nó rất là thịnh hành ở châu Âu. Thì cách đây khoảng hơn 10 năm, vào khoảng 15 năm tôi nhớ như vậy, thì là ở nước Đức thì cái Bộ Y tế của Đức đã tiến hành và đề nghị làm thực hiện một cái nghiên cứu để xác định xem là cái loại sữa công thức nào có tác dụng phòng ngừa dị ứng tốt nhất. Và trong cái nghiên cứu này thì Bộ Y tế đã sử dụng các cái nhãn sữa khác nhau, từ cái chỗ mà thủy phân ít, thủy phân vừa cho đến thủy phân thật mạnh mẽ, với cái nhãn nhiều loại khác nhau, và chúng tôi làm độc lập và không có sự can thiệp, cũng không có sự tham gia của các cái công ty sữa. Và chúng tôi tiến hành nghiên cứu xem là cái hiệu quả phòng ngừa dị ứng như thế nào. Bản thân tôi thì không có tham gia vào cái nghiên cứu này, tuy nhiên thì tôi đã cho cái lời khuyên trong cái nghiên cứu này, cũng như là tôi đã quan sát và theo dõi các kết quả nghiên cứu, và tôi muốn chia sẻ với các bạn về những kết quả đạt được trong cái nghiên cứu này. Well, as I indicated, the study was designed for primary prevention. So addressed were healthy babies who all were at risk, who had at least one parent with an established allergy. And I don't go into details, but I give you just the outcome information. Primary outcome of the study was atopic dermatitis. Và trong cái nghiên cứu này đó thì người ta trong cái nghiên cứu này là nghiên cứu đây là phòng ngừa tiên phát, tức là những đứa trẻ này hoàn toàn bắt đầu là không có một cái biểu hiện gì hết, và đứa trẻ này thì có ít nhất là một người trong bố hoặc mẹ là có một cái dị ứng đã được xác định. Và trong cái nghiên cứu này thì cái mà kết quả mà người ta quan tâm đó là cái tình trạng eczema, tức là dị ứng da như thế nào. Đó là cái kết quả. Almost all of the mothers of these children, more than 1,000 children, several thousand children, started breastfeeding. But as soon as they didn't have enough breast milk or didn't want to continue, they were recruited for this trial. And they were randomized on different groups. And the groups received different hydrolysates or cow's milk formula. KMF stands for cow's milk formula. Và trong cái nghiên cứu này đó thì hầu hết các bà mẹ là cho bú sữa mẹ, nhưng các bà mẹ này sẽ cho bú sữa mẹ tới một lúc nào đó mà họ cảm thấy là không cho bú nữa, hay là vì cái lượng sữa ít quá họ muốn chuyển qua một loại sữa khác, thì họ sẽ được phân nhóm ngẫu nhiên để nhận được các cái thành phần sữa khác nhau như ở trên này đây. Và có hơn 1.000 các bà mẹ đã tham gia cái nghiên cứu này, và sẽ phân ra là những các cái loại sữa, 4 cái loại sữa khác nhau. Trong đó thì các đây là những loại sữa thủy phân, và cái KMF là cái sữa gọi là sữa công thức, sữa bò. Cái này nói chung là nó là sữa bò thông thường, còn những loại kia là sữa thủy phân. And you see what happens early, happens in the first year of life. There is the incidence of eczema in the cow's milk formula in this group. 16% already had atopic dermatitis by the first birthday. And you see it can be reduced by all the hydrolysates
However, at a different degree. Some have only a very small effect and some have a very strong effect. Và chúng ta thấy được điều gì? Chúng ta thấy là chúng ta thấy có sự khác biệt ngay từ năm đầu tiên của đứa trẻ. Và ngay năm đầu tiên của đứa trẻ chúng ta thấy nếu mà bú sữa bò đó, tỷ lệ mà bị viêm da dưỡng là 16%. Và tất cả những đứa trẻ mà bú những loại sữa khác đều có tỷ lệ dưỡng giảm hơn hẳn. Và tất nhiên là giảm tùy theo cái loại sữa khác nhau. Thì chúng ta thấy nhưng mà đều giảm. Và cái sự giảm này nó kéo những năm sau này. So what you see here is in terms of strength, 1 out of 2 babies will not get atopic dermatitis if you decide on this way of prevention. Và như vậy với chúng ta nhìn như vậy thì nếu như mà chúng ta sẽ thấy là sẽ có 2 trẻ, trong 2 trẻ thì sẽ có 1 trẻ được phòng ngừa bị viêm da dưỡng nếu như mà chúng ta sử dụng cái kiểu can thiệp kiểu này thì chúng ta sẽ giảm được 50%. This effect has now been studied longitudinally. After 3 years, after 6 years, now the group of investigators, several clinics, have followed the cohort up to 10 years, and the effect is still there. Và cái nghiên cứu này đã được theo dõi sau 3 năm, sau 6 năm và cái nhóm nghiên cứu mà đa trung tâm này cũng đã theo dõi bệnh nhân và đến bây giờ đã theo dõi được đến 10 năm và cái hiệu quả của cái phòng ngừa tiên phát này nó vẫn còn tồn tại cho đến 10 tuổi. So we can conclude that there is a strong intervention effect with some hydrolyzed stronger. It's an extensively hydrolyzed casein product and a partially hydrolyzed whey product which have this effect compared to unhydrolyzed baby's formula, which is remarkably strong. The question is, however, is this prevention also health economic? It is in the guidelines, it's now in the guidelines. All the European guidelines say, yes, if you do not have sufficient amounts of mother's milk is first. But if you don't have that, for many reasons, then give the child at risk a hydrolysate, which has a documented efficacy. But it was only very recently, last year, that we had a cost efficacy analysis in Germany and in many other countries, published here in one of the allergy journals, and it turned out to be not only effective, but also cost effective. Như vậy thì chúng ta thấy là có cái khuynh hướng ở một cái slide trước đó, người ta thấy rằng cái khuynh hướng mà chúng ta sử dụng sữa mà được thủy phân đó, thì nó sẽ rõ hơn đối với những loại sữa mà sử dụng cái canxi mà được thủy phân, thì nó rõ hơn, cái hiệu quả nó rõ hơn các cái loại sữa thủy phân khác. Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng sử dụng sữa thủy phân là nó có hiệu quả trong việc phòng ngừa tiên phát cái tình trạng mà bị da dị ứng sau này. Và một cái khuyến cáo của Afghan cũng đã nói và cũng nói chung là tổ chức mở châu Âu cũng đã nói rằng là nếu như mà một người mẹ, dĩ nhiên sữa mẹ là tốt nhất, sữa mẹ là số 1. Nếu như không có sữa mẹ thì những đứa trẻ mà có nguy cơ, tức là có trong gia đình có ít nhất một người, đó là bố mẹ đã được xác định một cách xác định chẩn đoán là bị dị ứng đó, thì nên được phòng ngừa nguyên phát bằng một cái loại sữa thủy phân mà cái loại sữa này đã được chứng minh là có hiệu quả trong việc làm giảm dị ứng, thì cho những đứa trẻ mà có nguy cơ dị ứng. Tức là đã có cái khuyến cáo cho rằng nếu không có sữa mẹ thì chúng ta có thể sử dụng một cái loại sữa thủy phân mà đã được chứng minh rằng có hiệu quả trong việc làm giảm nguy cơ dị ứng. Và cái việc hiệu quả này nó không chỉ là hiệu quả về mặt mà nó còn hiệu quả về mặt kinh tế. Có rất nhiều các cái bài báo nghiên cứu sau đó ở châu Âu, và đây là một trong những cái nghiên cứu mà nó đã được đăng trong một cái tạp chí về miễn dịch học ở châu Âu, thì cũng đã cho thấy rằng nó có hiệu quả cả về mặt kinh tế, có nghĩa là nó rẻ tiền hơn nếu mà chúng ta sử dụng cách phòng ngừa tiên phát này. So I remember the days when we still were not sure, and there was a lot of discussion ongoing in the pediatric allergy and gastroenterology community. This is now the statement of the European scientific committees which they agreed upon some years ago. Và đây tôi vào vài năm trước thì người ta đã thống nhất với nhau về vấn đề này, tức là của cái hiệp hội mà về dị ứng ở trẻ em cũng như là cái hiệp hội về gan mật, đường tiêu hóa ở châu Âu, thì người ta đã thống nhất cái quan điểm này cách đây vài năm. So let's go to the last part. Now this is the part of speculation. The last 10 minutes I would like to spend with
just discussing with you ideas which go beyond the hydrolysates. Và bây giờ là cái phần cuối cùng của tôi trong cái phần trình bày. Trong cái 10 phút tiếp theo thì tôi sẽ nói với các bạn những điều hết sức là thú vị. Nó là hơn cả, nó là đằng sau, nó là nó phần phía trước của cả những cái vấn đề mà chúng ta đang nói về các cái sự tùy phân. Well, people particularly in Europe, have studied populations which are at very low risk to develop allergies. There are some low risk populations, and one of them is the Bavarian child of a farm, coming from a Bavarian farm. I don't know who of you has been in Bavaria or in Switzerland or in Austria. These innocent children grow up in a stable. The mother has a cow and a pig and some chicken, and during pregnancy she's in the stable, and when the baby is born and she takes the milk from the cow, the baby waits in the stable. Thì chúng ta thấy ở châu Âu người ta có những cái nghiên cứu mà cộng đồng dân số mà những cái cộng đồng đó nó có nguy cơ nhiễm rất là thấp. Thì cái đặc biệt là ví dụ như ở các cái nông trại ở Bavaria ở Đức, hoặc là không biết các bạn đã từng đi ở Bavaria chưa, hay là đi Thụy Sĩ hay là ở Áo hay chưa. Tuy nhiên thì ở những cái nông trại đó thì những bà mẹ đó, ngay cả cái lúc họ mang thai thì họ cũng ở trong cái trang trại, ở cái nông trại, và họ tiếp xúc với lại bò, heo, gà vân vân. Và ngay cả lúc sanh đi nữa, khi mà họ làm cái công việc, ví dụ họ vắt sữa vân vân, thì đứa trẻ cũng được để bên cạnh trong cái môi trường mà tiếp xúc với cái yếu tố khác nhau ở trong cái trang trại. It is my colleague Erika von Mutius who studied this scenario in Munich Children's Hospital, and she found out that this little baby is very unlikely to develop any allergy. This is almost protected from allergy. Và một đồng nghiệp của chúng tôi đã nghiên cứu về cái nhóm trẻ này và đã tiến hành cái nghiên cứu ở cái bệnh viện nhi ở Munich thì thấy rằng những đứa trẻ này gần như là không có, hầu như là nguy cơ rất là thấp, và gần như là không có một cái cơ hội nào để mà phát triển cái bệnh lý dưỡng. So what could it mean? A protective factor. Now many people only the protective factor. Not every child can move to Bavaria and can grow up in a farm. So we have to understand the principle, what's going on here, in order to come up with new ideas for prevention. So the so-called protective factor concept, which is currently discussed in congresses and in different laboratories and research institutions, thinks about the so-called hygiene hypothesis. Maybe hygiene, which is so beneficial to all of us, has also consequences for the baby's immune system, which may lead to allergy. So we can look at viruses, at bacteria, at helminths, or bacterial molecules to generate a vaccine from them. Như vậy thì từ cái hình trước đó thì chúng ta thấy là nó có cái gọi là cái quan điểm về cái yếu tố bảo vệ. Thì cái yếu tố bảo vệ đó là gì? Thì chúng ta phải tìm hiểu cái nguyên tắc của cái yếu tố bảo vệ đó, bởi vì không phải đứa trẻ nào chúng ta cũng có thể nuôi nó ở nông trại, và cũng không phải đứa trẻ nào chúng ta có thể gửi nó đến cái nông trại ở Bavaria. Như vậy chúng ta phải tìm ra cái nguyên tắc nào mà nó lại ảnh hưởng đến những đứa trẻ này mà có ít nguy cơ như vậy. Thì ở đây người ta gọi đó là cái quan điểm, đó là quan điểm về yếu tố bảo vệ. Thì ở đây có cái giả thuyết gọi là giả thuyết vệ sinh. Thì trong cái giả thuyết vệ sinh này thì người ta nói về cái mà nó tác động đến cái hệ thống miễn dịch của đứa trẻ, thì nó sẽ tác động thông qua là yếu tố vi khuẩn, siêu vi, rồi ký sinh trùng, hoặc là những cái thành phần của các cái vi khuẩn mà nó có thể kích thích cái hệ thống miễn dịch của một đứa trẻ. So there's a lot of research on microbial products. Others say, no, let's not go for microbial products. Get for allergen-induced tolerance, and either use allergies or allergies to generate this tolerance. Và cái giả thuyết này thật ra đã có rất là nhiều nghiên cứu trước đó, tôi có nói là đã thực hiện ở các phòng thí nghiệm và các cái thực nghiệm lâm sàng để mà người ta ủng hộ cho cái giả thuyết này. Và tất nhiên là người ta đã có những cái thử nghiệm, ví dụ như là sử dụng các cái vi sinh vật, hoặc là sử dụng các cái biện pháp khác nhau để mà kích thích cái hệ thống miễn dịch và tạo ra, ví dụ như người ta sử dụng những cái dị nguyên mà không khí hay là dị nguyên từ thực phẩm để mà kích thích cái hệ thống miễn dịch để chống lại cái tình trạng hạn dưỡng.
So all these things you are seeing here on this table are currently investigated. We don't know what comes out. What is already done in clinical trials is the addition of probiotic bacteria to baby formula. That is something which has been studied. However, the data are not so clear that it is mature enough for guidelines. Như vậy thì đó là những cái mà người ta có thể tiến hành nghiên cứu để mà tìm ra cái giải pháp để mà kích thích hệ miễn dịch để phòng ngừa dị ứng. Thì một trong những cái đó là cái mà chúng ta đã thực hiện trong các cái thử nghiệm lâm sàng rất là nhiều, đó là chúng ta cho thêm trong probiotics vào trong cái sản phẩm sữa để mà kích thích. Có rất nhiều nghiên cứu liên quan đến vấn đề này. Tuy nhiên thì kết quả của nó thì vẫn rất là bây giờ thì rất khó nói thực sự là nó có hiệu quả như thế nào. Nó vẫn còn quá sớm để mà chúng ta khẳng định xem là cái probiotic nó hiệu quả như thế nào. Another principle is a so-called prebiotics. That's slightly different. That means that you add oligosaccharides into the baby formula in order to promote the active endogenous growth of so-called beneficial bacteria like bifidus bacteria or lactobacilli. Một cái nguyên tắc khác đó là người ta sử dụng cái prebiotics. Cái prebiotics là khác probiotics, và người ta cho cái prebiotics vào ở trong sữa công thức của đứa trẻ, và cái prebiotics này có khả năng kích thích cái sự sinh sản của những cái vi khuẩn có lợi ở trong nội sinh, tức là